Bỏ pháo đi anh em ơi, giờ toàn rùa thôi, chuyển qua chơi xe tăng đi, mình đùa đấy. Chào mừng anh em quay trở lại với kênh VN Warpath. He, phải thừa nhận một điều là đôi khi chơi pháo binh nó hơi tù, phải không anh em? Chào mọi người nha. Sao nhỉ? Nó bị động quá. Đúng, cứ đứng một chỗ đợi bắn nhiều khi cũng thấy hơi chán thật. Thiếu cái cảm giác chủ động ấy. Đấy, nhưng mà khi mà chuyển qua lái tanh nhá, ui rồi, cái cảm giác nó khác hẳn luôn, nó phê lắm. Phê kiểu gì? Kiểu mình lướt đi này, mình múa, mình chọc ngoáy đội hình địch ấy, mình chủ động hoàn toàn. Thích thì lao vào vả vữa mồm con nào yếu máu, không thì mình lại lượn ra chỗ khác tìm mồi, sướng cực. Công nhận cái sự cơ động với chủ động giao tranh của Thanh nó hấp dẫn thật. Nhưng mà này, có cái vấn đề này phải tính chứ. Vấn đề gì? Cái meta bây giờ ấy, máy bay nó đang mạnh quá đi. Ai cũng dồn hết tài nguyên cho không quân. Thế mình đầu tư vào Thanh, có khi lại thành bia tập bắn cho máy bay địch thì sao? Cái đấy cũng đáng lo ngại thật. Máy bay giờ nhiều khi nó áp đảo quá. Đúng rồi. Nhưng mà, đấy chính là lý do hôm nay mình bàn về cái chiến thuật này. Chỉ dùng 2 xe tăng chủ lực thôi. Hả? Chỉ 2 xe thôi á? Đúng thế. Cách này vừa tiết kiệm tài nguyên để còn đập vào không quân này, mà vẫn có lực lượng mặt đất đủ mạnh, đủ để gây bất ngờ. Nghe cũng thú vị đấy. Đặc biệt là cái map Hawaii mới đúng không? Chuẩn luôn. Map Hawaii có mấy cái khu vực giao tranh đặc biệt đấy, chỉ cho AG và đánh nhau thôi, không xây nhà được. Cái khu AG only. Đúng rồi. Thì lúc đấy tanh với máy bay là chủ lực chính ra còn gì. Đây chính là lúc mà 2 cái cặp sát thủ tanh mình sắp nói tới nó tỏa sáng này. Ok. Nghe hợp lý. Thế thì đi sâu vào xem 2 sát thủ này vận hành kiểu gì nào. Nói về chơi tanh ấy thì chắc cơ bản là có 2 kiểu chơi chính nhỉ? Mình thấy có 2 trường phái rõ rệt. Trường phái đầu tiên là cái kiểu AG Leader đúng không? Kiểu dẫn cả một đoàn quân hùng hậu 10 mấy cái tanh đi cùng nhau. Chính xác. Vai trò này nghe quan trọng ha. Chắc phải cứng lắm. Cực kỳ quan trọng. Đòi hỏi kỹ năng bao quát, ra quyết định nhanh và dĩ nhiên là dàn tanh phải đủ mạnh, đủ cứng. Mấy clan lớn họ luôn khuyến khích cái vai trò này. Mà cái này chắc hẹn anh em clip sau mình nói kỹ hơn về AG Leader Thanh nhé. Ok anh. Cái đó để sau. Còn hôm nay mình tập trung vào cái trường phái thứ 2 cơ. Cái kiểu này nó hơi đặc biệt tí, gọi là kẻ hủy diệt. Kẻ hủy diệt, nghe tên đã thấy hơi gian xảo rồi đấy. Gian xảo nhưng mà hiệu quả. Nó không phải là lao vào đấm nhau trực diện đâu, mà nó là cả một nghệ thuật cấu rỉa. Cấu rỉa? Tức là sao? Tức là làm cho địch nó tức ói máu luôn ấy. Kiểu cứ bị mình quấy rối liên tục khó chịu cực kỳ. Hiểu rồi. Không phải để chết chùm mà là để làm phiền. Chuẩn. Nhiệm vụ của kẻ hủy diệt là phải lượn lờ vào ngoài, mắt phải tinh, tìm mấy con địch đi lẻ hoặc con nào đang yếu máu ấy, thấy phát là vồ vào. Vồ vào xong rồi sao? Dồn hết combo vào mặt nó, xong rồi biến ngay lập tức, không ở lại tham chiến làm gì cả. Ra thế. Kiểu đánh du kích, thoát ẩn thoát hiện. Lối chơi này đúng là đòi hỏi phải tinh quái thật. Rất tinh quái, và đôi khi là hơi khốn nạn nữa. Ok, thế để chơi kiểu khốn nạn này thì cần đồ chơi gì? Có cặp sĩ quan nào ngon không? Áp dụng cho cả tanh nhẹ eo thanh với tanh chung MBT được chứ? Được tuốt. Có 2 cặp mình thấy cực ổn cho cả eo thanh lẫn MBT luôn. Cặp đầu tiên nhá, cho mấy người thích kiểu đánh nhau lì đòn, gây sát thương đều ấy. Mình gọi là cặp thích khô máu. Thích khô máu? Nghe là biết kiểu bên Bỉ rồi. Cặp này gồm những ai thế? Là cặp kinh điển luôn. Phượng Hoàng đi với Mulian. Nếu mà chưa có Mulian mới nhất thì dùng Rapier thay thế cũng ổn. Phượng Hoàng. Con này thì nổi tiếng trong quỷ dược rồi. Trùm đấm chay cận chiến. Chuẩn. Thế sao lại gọi là khô náu? Nó khác gì kiểu sốc đam? Tại vì cặp này nó không dồn đam một cục chết ngay, mà nó là kiểu bạo lực ổn định, hiểu không? Sát thương chính là từ đòn đánh tay liên tục ấy. Đánh tay à? Đánh tay của Phượng Hoàng cộng với tỷ lệ chí mạng cao từ Mulian hoặc Rapier. Nó cứ bào máu địch từ từ. Địch đang combat có khi không để ý, quay đi quay lại thì mất nửa cây máu rồi. Cứ khoảng 5 giây nó lại trích cho một phát chí mạng đau điếng. Ra là thế. Kiểu đánh dai, thấm dần đều. Thế con Phượng Hoàng sao nó lại là chủ lực ở đây? Nó có gì đặc biệt mà ghê vậy? Phượng Hoàng á, con này phải gọi là máy 3 trong 1. Vừa đêm to, vừa có khiên tăng chống chịu, lại còn tự hồi máu được nữa mới kinh. Ui rồi, vừa đánh đâu, vừa trâu, lại còn tự hồi máu. Bá đạo thế? Chưa hết đâu. Cái bá nhất của nó là cái skill thức tỉnh ấy. Nó tạo ra một cái vòng lặp gần như là lỗi game luôn. Lỗi game? Là sao? Tức là khi Phượng Hoàng đánh thường gây sát thương ấy, nó sẽ được bắp thêm khiên với cả hồi phục. Nghĩa là càng đánh, nó lại càng trâu, càng khó chết.
Hiểu chưa? Trời, thế thì khác gì bất tử, làm sao mà giết được nó? Muốn giết nó ấy, phải dồn đêm thật mạn thật nhanh, sốc chết nó ngay lập tức trước khi cái vòng lặp kia nó kịp kích hoạt mạnh lên. Chứ mà để cho nó có thời gian nó thở, nó cứ đứng nó đấm ấy, thì gần như là không thể giết được. Khó chịu nhở? Đúng là cô máy xây thịt luôn. Thế còn cách khắc chế? Thì đấy, phải đủ damage để sốc chết ngay, chứ cứ để nó từ từ đấm là mình thua. Công nhận là một lựa chọn cực mạnh cho vị trí tiên phong lì đòn. Đấy là cặp khô máu nhá. Thế còn cặp thứ hai thì sao? Chắc là phong cách khác hẳn. Khác hoàn toàn luôn. Cặp thứ hai này thì nó khó lường hơn, kiểu gây đột biến mạnh hơn. Gọi là cặp Pháp Sư Sốc Damage. Pháp sư, nghe là biết thiên về skill rồi. Là những sĩ quan nào đây? Cặp này là Havoc, Angel of Light, đi với mũ liên, hoặc là Margareta nếu chưa có mũ liên xịn. Havoc à? Con này thì lại khác hẳn Phượng Hoàng nhỉ? Đúng rồi, cặp này nó không đánh tay nhiều. Chiến thuật chính của nó là phải tích nộ. Tích nộ, nghe lại thế. Giải thích rõ hơn đi. Tức là mình phải đợi cho cái thanh năng lượng skill, hay gọi là nộ ấy, của cả Havoc lẫn con sĩ quan phụ mù liền Margareta nó đầy lên đã. Con Havoc nó có cơ chế đặc biệt, nó cần khoảng 8 giây để tích đủ năng lượng cho một phát bắn skill mạnh nhất. À, tức là không phải cứ lao vào là đánh được ngay, phải có thời gian chuẩn bị. Chính xác. Mình sẽ phải lái xe tăng đi lượn lờ xung quanh thôi. Nhìn thì có vẻ hiền lành, vô hại lắm. Chờ đúng thời cơ. Rồi sao nữa? Đến khi cả hai con sĩ quan đều đầy nộ, sẵn sàng tung skill rồi đấy, thì đấy, bùng, tung một combo skill đêm siêu to khổng lồ vào một mục tiêu thôi. Địch có khi bốc hơi luôn trong một nốt nhạc. Wow, kiểu sát thủ ẩn mình chờ thời cơ ấy à? Xong rồi tung một đòn kết liễu. Nghe cũng phê đấy chứ. Đối phương chắc chắn là không kịp bơm máu luôn. Cái quan trọng là phải căn thời gian chuẩn, để cả hai cùng tung skill lúc mắc nội, thì đêm nó mới to nhất được. Một kiểu dồn đêm một cục cực mạnh. Đúng là sát thủ chờ thời. Đấy, thế là có hai lựa chọn rõ ràng nhé. Một là khô máu bền bỉ, thích đánh nhau lâu dài, bào mòn địch. Hai là pháp sư sốc damage, thích kiểu sát thủ, kết liễu nhanh gọn. Tùy anh em thích kiểu nào thôi. Hay đấy. Hai cặp đôi, hai lối chơi khác biệt hoàn toàn mà đều hiệu quả. Nhưng mà nói lý thuyết thế này thì cũng hơi khó hình dung nhỉ? Hay là mình xem thử một ví dụ thực tế xem sao? Xem người ta đánh cái kiểu kẻ hủy diệt này thế nào? Được luôn. Có một cái video của ông 44 Mark ấy. Xem cái đấy là rõ nhất về cái tư duy di chuyển của lối đánh này. Mình cứ bỏ qua chuyện nạp tiền hay đồ đạc đi nhé. Tập trung vào cách ông ấy di chuyển và chọn mục tiêu thôi. Ok, bật video lên xem nào. Nào, anh em để ý cách di chuyển này. Ông ấy cứ lượn lờ giữa các cụm AD của đồng minh nữa nhá. Không bao giờ thấy lao vào một mình cân năm hay đánh mấy pha không chắc thắng cả. Cứ phải rình. Đúng rồi, phải kiên nhẫn, quan sát là chính. Kia rồi, thấy chưa? Một con tanh địch nó đi lẻ loi kìa, tách đội hình rồi. Ngay lập tức 44 Mark lao vào, dồn hết skill, tập trung bắn chết đúng một con đấy thôi. Focus skill cực nhanh. Đấy chính là khoảng khắc của kẻ hủy diệt. Chớp thời cơ cực tốt, thấy địch hở sườn là vô ngay. Xong rồi sao? Địch kéo lên cứu kìa, 44 Mark làm gì? Chạy, cắm đầu chạy ngay. Đúng chuẩn bài hit and run luôn. Đánh xong là biến, không tham đánh nhau làm gì. Chính xác là hit and run. Ăn được một mạng hoặc cấu được nhiều máu là phải té ngay. Bảo toàn lực lượng là trên hết. Phải giữ cái xe tăng của mình để còn tiếp tục đi chọc ngoáy chứ. Xong rồi đoạn này nữa này. Địch nó mệt quá nó rút về. Có một hai con đi chậm lại bọc hậu kìa. 44 Mark lại làm gì? Lại quay lại thịt mấy con đấy ngay. Trời ơi, đúng là không cho nó thở luôn đấy. Công nhận cái lối đánh này nó khốn nạn thật sự. Địch đuổi theo cũng mệt, mà rút về cũng không yên. Cứ bị cấu máu đến chết thôi. Đây đúng là đỉnh cao của nghệ thuật kẻ hủy diệt rồi đấy. Xem mà thấy phê dùm luôn ấy. Cái cảm giác mình điều khiển nhịp độ, bắt địch phải chạy theo ý mình nó sướng thật sự. Xem rất là cuốn. Nhưng mà tôi đoán là nhiều anh em, nhất là anh em F2P ấy, đang nghĩ trong đầu là không có Phượng Hoàng thì chơi kiểu gì? À, đúng rồi. Câu hỏi muôn thuở, vấn đề sĩ quan. Nhưng mà thật ra ấy, anh em phải biết là con Phượng Hoàng Steel Phoenix này nó ra mắt cũng phải 2 năm rồi đấy. Lâu rồi mà. Nó là hàng thánh trong quầy rượu rồi chứ có phải tướng mới gì đâu. Chính xác. Nên là với những anh em chơi chăm chỉ, kể cả F2P, thì việc quay ra Phượng Hoàng đến giờ này không phải là không thể đâu. Nó gần như là tướng must have cho ai theo nghiệp tanh rồi. Đúng vậy. Nên là nếu đã xác định chơi tanh lâu dài thì cố gắng quay hoặc đầu tư để có Phượng Hoàng là hợp lý mà. Nó đáng đồng tiền bát gạo lắm. Rất đáng để đầu tư. Nhưng mà thôi giả sử đi đen quá, nhân phẩm thấp, quay mãi không ra thì sao? Có con nào thay tạm được không?
Thì như lúc nãy có nói đấy, nếu chưa có Phượng Hoàng thì dùng tạm Rapier làm damage chính cho cái cặp khô máu cũng được. Rapier đánh thường với chí mạng cũng ổn. À, Rapier. Nhưng mà nói thật là về độ trâu bò với đa dụng thì không bằng Phượng Hoàng được. Phượng Hoàng vẫn là chân ái, cố gắng có nó là tốt nhất. Ok, chốt lại là Phượng Hoàng vẫn là số 1, nhưng nếu chưa có thì Rapier là phương án B cũng không tệ. Rồi, anh em thấy sao? Cái lối đánh khẻ hủy diệt, hơi khốn nạn này có đủ phê không? Anh em đang dùng cặp nào? Cặp khô máu bền bỉ hay cặp sốc damage kiểu pháp sư? Comment chia sẻ bên dưới đi nào. Với cả video sau, anh em muốn mình phân tích sâu về cái lối chơi AG Leader chuẩn chỉ hơn không? Hay là vẫn tiếp tục đào sâu về mấy kiểu sát thủ như này? Cho bọn mình biết ý kiến với nhé. Cho bọn mình xin ý kiến nha. Đừng quên bấm like, ủng hộ nếu thấy hay này, share cho các anh em đồng tanh khác cùng xem. Và nhớ subscribe kênh VN Warpath để bọn mình có động lực chém gió tiếp trong các số sau nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Cảm ơn anh em, hẹn gặp lại. Xin chào và hẹn gặp lại.